các bạn. Hôm nay mình video về chim nha các bạn. Chim Hoàng Yến, cái con màu vàng với màu cam, cặp màu cam đẹp quá, mà con màu vàng thì xù xù, nhìn nó không đẹp bằng con màu cam, mà 100 đô con các bạn. Đây có 3 con nữa các bạn, mình không biết con gì, mình kêu chim sẻ, mà nó màu vàng có màu đẹp quá, cũng 100 đô con, 3 con 300, mà đem về ở tiểu bang khác nha các bạn. Anh mình nuôi rất là nhiều, nuôi để chim đẻ rồi ấp bán luôn các bạn, vậy mới ghê.